Đúng rồi, để chụp này nè. Quay tay thôi đúng không? Đúng rồi. Ý theo đúng như hoài rồi. Sắp rồi đó, thật là đi. Dạ. Quá dữ. Cái này gọi là cắt hột lựu hả? Đây bột lọc. À. Còn hột lựu là mình trộn, có cần quay trộn hột lựu không? Không, ý nói cắt cái này là cắt theo cắt hột lựu đó đúng không? Cắt hột lựu rồi. Ủa, cái bột này là mình cắt để mình làm trong cái chè gì chế ta? biến cho chè Thái rồi mấy chè đậu, chè thập cẩm rồi đủ thứ loại chè. Nói chung là cái này là giống như là nguyên liệu chính để mình chế biến cho nhiều loại chè. Chè Thái ở Sài Gòn thì nó hình như là nó có cái món này, nhưng mà ở đây mình chế thêm. Cái chè Thái chỉ khác cái này mình chế thêm. Một ngày mình làm bao khoảng nhiêu cái bột vậy? Chắc cỡ tầm 15 kg. 15 kg hả? 15 kg bột đăng á. Là sáng sớm là mình phải lo chuẩn bị rồi. Đúng rồi. Không, cái này nếu mà muốn cắt nhanh là phải chuẩn bị trước để bỏ tủ lạnh cho nó đông lại, nó cứng lại vậy thì mình mới cắt nhanh được, chứ nếu mà mình làm cái mình làm liền thì nó hơi mềm á, thì sắt nó sẽ lâu hơn cũng được, nhưng mà điều sắt nó làm nó chế biến nó sẽ lâu hơn. Mình làm số lượng nhiều nó nhanh tay nhiều. Nhìn cắt cái này thôi là cũng đủ mê rồi. Quý vị các bạn thân mến, sáng nay mình giờ tranh thủ chạy vô ghé nhà ghé tiệm chè Thái Phan Thiết. Chè Thái mập ốm của anh Út. Vô tình ghé thăm thôi, ghé thăm ảnh chơi thôi, vô ghẹo tính qua đây ăn cơm ké. Xong rồi cái vô thấy ảnh đang làm hay, thấy ảnh đang cắt hay quá nên quay cho bà con bác xem luôn. Mình tin chắc rằng đây là một cái clip mà bà con bác sẽ rất là thích nè. Đó. Để mà chuẩn bị ra một cái ly chè mà mình ăn, mà chúng ta ăn mà chúng ta cảm thấy thích thú, ăn ngon thì nó có rất nhiều nguyên liệu, và đây là một trong những cái nguyên liệu chính. Đây là bột lọc ha, bột năng, dạ. Bột năng mà cắt theo kiểu hột lựu. Thì có người đi bằng hột lựu, bột lọc á. Giờ phải biểu diễn được. Thì ở đây có một chị trợ lý của ảnh coi như là đang cắt từ cái cục bột lớn, cắt ra thành sợi, rồi từ sợi mới chuyển qua cho ảnh. Ảnh đứng anh cắt hạt lựu đều tăm tắp luôn. Mình thấy cô trợ lý cắt cũng đẹp á. Bộ đệ tử cắt đều hơn thầy luôn nha.
thì sắc chậm chậm lại xíu thì nó sẽ đều hơn. Dạ. Còn này sắc để Sắc biểu diễn hả? Biểu diễn, sắc biểu diễn. rất là sắc cái này nó không kéo tay là dễ để đi cái ngón lắm. Đúng rồi. Các cái tốc độ này là dễ đứt ngón như chơi nha, không khéo tay là. Mà cắt chè bưởi cũng cắt là đá giống gì, nhưng mà chè bưởi thì làm hơi bưởi là nó cứng á. Bưởi nó cũng thái nhỏ nó to hơn này xíu. Nhưng mà bưởi thì làm nhiều công đoạn hơn. Bưởi phải thái ra rồi xuống cắt nhỏ. Nó cái này hai ngày nó cũng ná giống nhau, nhưng mỗi cái khó nó khác nhau. Bưởi thì nó cứng hơn đúng không? Ra bưởi chắc đâu có cắt nhiều như cái này. Đúng rồi, bưởi cái này một ngày 15 kg, còn cái kia thì bưởi đâu có nhiều vậy dữ vậy. Đây cái này là tổng cộng hết gần 17 kg đó. Ồ. Cắt như máy, cắt bột như máy. Rồi thái ra đây. Làm chậm quá thì nó lâu. Thì cắt nguyên cái khối là rồi, đẹp chưa? Ồ, nhìn miếng bột trắng tươi, nhìn đã quá. Cái này để khoảng nhanh hơn. Chè Thái Mập Ốm Phan Thiết. Ai mà về Phan Thiết mà chưa ghé tiệm chè Thái là chưa biết Phan Thiết nha. Anh Thái là anh Út. Nói chung là chè ở đây là cũng tự tin là nói chung là nhiều người khen ngon quá. Sài Gòn thì vẫn biết sao chứ. Ngon hơn chè nổi tiếng của Đà Nẵng nữa. Đúng rồi, Đà Nẵng cũng có tiệm chè Thái đối diện ngay cái khách sạn. Theo anh khách quan thì kìa đó anh cũng có đi ăn. Khách quan thì tao biết giá tao nói với Tây ăn cũng ngon hơn, mà nó biết sao. Anh Thái ra đây lập nghiệp ở Phan Thiết này, đất Phan Thiết này bao nhiêu năm rồi ha? Cái năm đầu tiên ra được năm 93, 1993 xong rồi bán năm mất. Rồi mới nghỉ rồi xong bắt đầu mới đi làm đủ thứ chuyện trên đời, cho nên xong rồi năm 99 mới ra lại rồi xong rồi tự luôn tới giờ. Vậy là cũng mấy chục năm 30 năm á. 99 tới là năm nay 20 mấy năm rồi, 24 25 năm rồi. 24 năm. Là cái tiệm chè là có là từ năm 99 luôn hả? Năm 99, hồi xưa là năm 93 ra đây bán được năm rồi nghỉ. Chuyện khác. Rồi xong rồi năm 99 lại quay trở lại. Năm 99 quay trở lại. Giao huyền thoại. Đó là cạo nhưng cũng là mài luôn đó. Cạo để cho thấy nó cắt mới được cái Bột á, Hồi bán gà chè thì nhà gia đình bán hồi xưa là năm 8 mấy rồi, 8 mấy là có bán chè, xưa bán chè bưởi với đậu đá bán ở Sài Gòn á. Rồi sau này mới ra đây bán năm 93. Nhưng mà quê gốc anh Thái là ở đâu? Ở An Giang, Long Xuyên. Long Xuyên An Giang. Năm 93 mới ra đây bán cũng chè bưởi với đậu đá, nhưng mà sau đầu nghỉ, sau này thời gian bắt đầu năm 99 quay lại là bắt đầu mới có thêm những chè Thái và thập cẩm chè này chè kia đủ thứ tàu hũ, nói chung mình chạy theo thị trường. Khách hàng thích cái gì thì mình chiều theo đá bánh cái thị hiếu của thị trường. Bây giờ bán mà theo truyền thống hoài thì khó cạnh tranh lại với những quán khác. Cho nên khách mà có ghé vô đây là món gì cũng có. Thị trường chỗ nào có là mình có, nói chung là các thứ từ chè cho tới trà sữa, tàu hũ Thái, tàu hũ Singapore có hết. Có trứng luôn. Rồi trứng gà nướng bột chiên gì có hết. Ta không được món này thì ăn món khác. Nhưng mà cái chè bưởi đây là coi như là coi nó giống như là signature rồi đó. Đúng không? Ở đây anh còn làm cái món trứng gà nướng. Trứng gà nướng cũng xuất sắc lắm.
Nhưng mà nghe nói hồi xưa là lúc mà anh Thái ra đây là anh Thái làm nghề khác đúng không? Nghe nói làm MC nữa phải không? Không, bán chè trước xong rồi sau đó mới Chè làm MC nữa. mê tấu hài, xong bắt đầu làm tấu hài xong rồi sau đó làm MC. Rồi sau đó đi cỡ thời gian đầu ra đây mê cái nghề MC đó mà. Cả thời điểm đó MC thì đây không có. MC đám cưới mà. MC đám cưới hả? Nó xin theo mấy dàn nhạc đó làm. Dạ. Làm. Xong bắt đầu thấy làm được cái ta trả mình hơn show 50.000. 50.000 cái đầu tự nó làm được vài show, cái đầu khách hàng nó thích, cái đầu yêu cầu. Bắt đầu là tự nhiên cái nổi tiếng luôn. Nổi tiếng luôn. Có một chị bạn đây sáng đi uống cà phê nghe chị bạn nói chuyện mắc cười. Nói là anh Thái là ổng là book show cho ổng á, mà có nhiều đám cưới mà nói không có út mập là người ta quỷ show luôn. Đúng rồi, xưa ở cái thời điểm nó nổi duyên vậy đó. Ở Bình Thuận có thời điểm nó giống như Trấn Thành mà nổi cả nước giờ vậy thôi, còn mình ở khu vực Bình Thuận thôi, khu vực Bình Thuận là lúc đó là coi như là phải đặt trước mấy tháng mới có. Mà có nhiều khi lúc có nhầm đám là nó yêu cầu không có là nó hủy nấu ăn luôn cũng có. Nói chung là có. Cái đó thực tế bao nó nổ. Mà sáng cũng có cái chị kia chứ đó cho anh nghe không? Nói chung tại cả thời trẻ mới vô rồi yêu đời mà giống gì mình cũng hốt đem lên sân khấu làm minh họa rồi bài hát rồi minh họa nói chung đủ thứ các thứ trên đời cái gì cho được chứ. Từ chỗ đó là gần gũi với cái danh giả đó, thích cái yêu cầu biết tại sao bây giờ cũng vẫn còn làm. Bây giờ còn không? Còn vẫn còn làm, cũng còn làm. Lâu lâu người ta gọi show vẫn đi show hả? Nói chung khách kêu yêu cầu rồi ở đâu đi đó. Rồi có công ty sự kiện luôn. Ghê dữ. Cho thuê âm thanh ánh sáng rồi này kia. Ồ vậy hả? Ồ quá dữ luôn. Nói đùa chứ nãy giờ mình làm bộ mình nói chuyện mình để cho mình để cho coi ảnh cắt, mà ảnh vừa nói vừa cắt, anh kia làm được không mà hay quá. Ảnh coi như là ảnh vẫn nói lia lịa nhưng mà ở dưới anh vẫn cắt lia lịa. Vậy là nãy giờ thử hả? Nãy giờ thử đó làm bộ vụ đó. Vụ cho đứt tay chơi đó, ác chưa? Nhưng mà chưa đứt. Nói chung là làm này là mới đầu là cũng có đứt 2 lần á. Nhất là lóc chè bưởi á, cái lóc bưởi nó khó hơn cái này á, tại lóc bưởi là phải lấy cái lớp mỏng cái lớp mỏng canh chính giữa, cho nên khi mình lóc được gì này dễ vô tay lắm. Cắt ngày 15 kg chắc là cũng 17 kg. Một cái 17 kg quá. Mấy tiếng hồ ta? Cái này nếu mà lắc bình thường cũng phải cả tiếng á. Có 2 người sắt nó gần cả tiếng á. 2 người cả tiếng, một người là sắt phải 2 tiếng. Ít nhất là 2 tiếng mà sắt với tốc độ. Nếu mà sắt nhanh thì nó có thằng để nó sắt trên nó mình nó sắt được chắc cũng cỡ tầm hơn tiếng. Vậy hả? Có thằng bữa nay nghỉ rồi. Cũng sắt nhanh lắm hả? Cái nhanh lắm, nó tay nó cũng nhanh lắm mà được. Này nó nghỉ rồi. Ok chị anh, em ướt hết rồi. Ok vậy. Em cứ sắt từ từ đi, dục ra đây anh thấy nhỏ chưa? Bắt cái quạt lên có hả? Tại chỗ này chắc nó hơi nóng. Rồi dạ thôi, một cái video ngắn để chia sẻ thêm một cái phần trong cái công đoạn làm món chè bưởi cũng như các loại chè khác của anh Út Mập nha. Đó, thì quý vị các bạn có về và Phan Thiết thì ghé thăm anh ủng hộ. Thật ra thì du khách thì rất là biết cái chỗ này rất là nhiều. Ở đây là địa chỉ số 35 Võ Văn Kiệt. 35 đường Võ Văn Kiệt, thành phố Phan Thiết. Đó, cái tiệm rất là lớn mà chỉ bán buổi chiều. Cho nên bà con bác mình cũng nhớ là nên đi buổi chiều nha, khoảng chừng tầm 3 giờ hả? 2 rưỡi 3 giờ. 3 giờ kém. 3 giờ kém mà ra anh đặc biệt là các khán giả mà quê ở An Giang nè, Long Xuyên nè. Đó, đang có một người con Long Xuyên An Giang mình ở đây mà lập nghiệp mà rất thành công và được bà con Phan Thiết rất là yêu mến. Đó, và đưa được cái sản phẩm mà một cái sản phẩm phải nói là cái khẩu vị, cái hương vị của đồng bằng sông Cửu Long mà ra tới miền Trung nắng gió. Nói chung là quán của tôi món nào cũng ngon, đủ các món Tây Tàu sang trọng. Giá rất bình dân quán nha. Quán của tôi món nào cũng ngon, đủ các món Tây Tàu sang trọng. Xôi nước dừa,
tàu hậu đa lại có thêm thạch giải thạch dừa chè bưởi chè Thái. Cái thời gian hơi ngắn này, nhưng mà cho em chào bà con khắp nơi trên mọi miền Tổ quốc nha. Dạ Út Bập và Minh Điền xin hân hoan kính chào toàn thể quý ông bà cô bác khắp nơi trên mọi miền Tổ quốc. Chào từ Hải Phòng, chào dòng về Lạng Sơn, chào hết trơn các tỉnh miền Bắc, chào lắc về Hà Nội, chào dội về Cố Đô, chào vô Đà Nẵng, chào thẳng về Nha Trang, chào sang các tỉnh là cao nguyên, chào từ Đà Lạt, Lạc về Lê Côn, đu về Buôn Thuộc, tuột về Đồng Nai, lai rai về Phan Thiết và chào riết về Sài Gòn, cùng chào lòn về các tỉnh miền Tây. Và xin chào tất cả quý khách có mặt tại chương trình Tiếng Rau 4.0 của anh Minh Điền, thấy không? Và kính chúc cho toàn thể bà con lúc nào cũng luôn vui vẻ để cuộc đời thêm tươi trẻ và không bao giờ bị buồn tẻ. Chúc cho con trai con gái luôn luôn trẻ và khỏe. Chúc cho tất cả các cặp gia đình vợ chồng trẻ sanh một trai một gái rồi ngưng đẻ để bảo vệ sức khỏe. Chúc tất cả quý vị làm ăn tiền vô ào ào toàn tiền chẳng không có tiền lẻ. Và cuối cùng mong rằng tất cả các bạn trẻ ra đường chạy xe chạy thẳng không được trẻ, bởi vì các bác công an mà thổi khẽ là trong túi không còn đồng tiền lẻ. Và đời chúng đến đây vui vẻ hay dành những trào pháo tay thật mạnh mẽ để chương trình của chúng tôi xin được ép bắt đầu. Nói chung là xưa quá duyên dáng đúng không quý vị khán giả? Dạ không chỉ là một cái người yêu mến đam mê ẩm thực và coi như là đam mê cái nghề của mình, mang đến cái món ăn ngon cho bà con ở mọi vùng miền đất nước, mà anh Út của chúng ta còn có một cái rất là hoạt ngôn, là rất là mình nghĩ ảnh phải đi thi thách thức danh hài, anh này mà đi thi thách thức danh hài mà có dịp rồi thế nào là biết đâu là sẽ nghi khả năng nổi tiếng cao đó, khả năng nổi tiếng cao. Nói chung hồi xưa nhờ làm MC có những cái câu chào, những cái câu chúc độc lạ các là thích đúng không? Là vui. Rồi trong những cái chương trình ca nhạc mình lồng ghép những cái câu từ mình giới thiệu, chẳng hạn như là có những cái nó không nằm trong kịch bản nhưng mà mình chơi mình giới thiệu miễn vui với khán giả vỗ tay khoái ra được cái thời. Ví dụ như lúc mình giới thiệu cái bài hát đi như là đó là đường lên Tây Trúc thỉnh kinh gian nan mà cũng có thì gái xinh cũng nhiều, mà giá chư anh Tam Đàn anh làm liều thì phim Tây Du Ký có nhiều cảnh xem. Và bây giờ xin được mời quý vị cùng đến với chương hành trình đầy gian khổ của thầy trò đường Tam Tạng từ Đông Thổ đẩy đường tới Tây Trúc thỉnh kinh, bài hát được mang tên Tây Du Ký. Đó mình nói nhiều khi lúc giới thiệu bài là Du Ký mà nó phải vậy đó. Đúng là mình nói là tào lao gì mà khách người ta thích. Ví dụ như hạn như bây giờ mình giới thiệu cái bài này là tào lao nè, cũng hơi tào lao nè, đó là chiều chiều ra đứng ngõ sau thấy em yểu điệu cầm dao mổ gà. Sau đây ca khúc cha cha không phải mắt gà mà là mắt nai, bài hát được mang tên mắt nai cha cha cha. Tào lao mới lao vậy á, mà nó có đi kịch bản rồi chơi tào lao thì lúc đó phải nói là rất sáng tạo luôn. Đó, nhờ cái chỗ độc lạ đó cho nên mà khán giả là cảnh ta thích. Nhiều cái mình phải đi minh họa rồi cái đó mình làm theo chương trình mấy cái bài hát rồi kia, có gì mình hốt cái đó miễn chàng yêu cầu khách về vui nhớ tới mình là được. Đúng rồi đó. Vui nhớ tới mình là được. Dạ, chắc chắn rồi. Anh mà kiểu này mà khách mà tới đây ăn ly chè mà xong rồi nghe anh dẫn chương trình nữa thôi chắc là không có chỗ quá. Cái quán này là cũng bự lắm đó, nhưng mà nói chung là chắc cũng không đủ chỗ chứa lắm nha. Dạ. Rồi một lần nữa là cảm ơn anh Út rất nhiều. Anh em ngẫu hứng thôi nhưng mà tới thăm thì thấy ảnh làm cái này hay quá, giống như cái máy luôn. Đứng trò chuyện thêm để chi giới thiệu thêm mà con bác mình về Phan Thiết, tự nhiên mình cũng có cái tình cảm rất đặc biệt với cái vùng đất này, và cũng rất là ngẫu nhiên gặp một số anh em, một vài người anh em giống như là anh Út ở người miền Tây, người đồng bằng sông Cửu Long và dân Nam Bộ mà ra đây cũng hội nhập và hòa hợp với vùng đất Phan Thiết. Đây giống như là quê hương thứ hai của anh luôn. Thậm chí là bây giờ anh ở đây, thời gian anh ở đây luôn, chứ còn quê hương thứ hai có khi lại là Long Xuyên, An Giang. Đúng không? Mình sống nhờ tình thương của bà con. Nhờ tình thương của bà con Phan Thiết. Đúng luôn. Giờ khắp nơi trên mọi miền Tổ quốc, trong và ngoài nước. Khách Việt kiều đồ về cũng nhiều lắm. Dạ đó khán giả của Colorman là rất nhiều khách ở nước ngoài. Cho nên là bà con bác có về nước ngoài có đi du lịch Phan Thiết nhớ tranh thủ thời gian nha, ghé số 35 đường Võ Văn Kiệt, thành phố Phan Thiết, quán chè Thái mập ốm, chè Thái mập ốm Phan Thiết. Rồi. Chào tạm biệt. Chào tạm biệt. Kính chúc quý khách thật nhiều sức khỏe và thật nhiều niềm vui. Dạ, niềm vui. Dạ, nhìn thấy ảnh là thấy vui rồi. Nóng quá, em gái nóng quá.